Mời các bạn cùng lắng nghe những câu trả lời và những chia sẻ của Sư Thích Minh Tuệ trong lúc bộ hành ở Thái Lan. Mọi người là như mọi người là nói giờ con nói cái chỗ cái áo một chút. Cái áo màu vàng như tượng trưng cho giáo hội á, cái áo đó là tượng trưng cho những vị tu chứng đạt thành đạo quả A La Hán, họ mới mặc cái áo màu vàng. Là cái áo này là gọi là áo ruộng phước điền. Mọi người mà ra thấy cánh đồng lúa chín là nó màu vàng, một cái người mà khoác cái áo màu vàng đó là thể hiện là ta đã chín rồi, ta đã thành tựu rồi, có thể thu hái được ăn rồi, là đặng viên mãn. Còn mọi người mà mặc thấy cái áo trắng hay là cái đấy là ra cái ruộng chưa được cày, hay màu xanh là nó chưa chín, đang tập học. Như con cũng mặc cái áo như thế này là cũng phù hợp với con, vừa nhặt vải vun may ở ngoài cho mình không ảnh hưởng tới ai, với không lỗi lầm. Cái thứ hai là thể hiện mình là đang tập học chứ chưa phải thành tựu A La Hán, chưa chín, mình là đang cái ruộng đang lúa, thì mình biết như thế là mình mới nói là mình công đức chưa có cái gì cả. Mình hãy biết mình, biết phận mình siêng năng, mình tinh tấn, mình tập học ngày đêm để mình sau này đến có đủ duyên, mình đủ xứng đáng để khoác cái áo màu vàng giống như bậc A La Hán. Dạ, A Di Đà Phật. Một người tu hành mà trở thành gọi là A La Hán là họ đến cái mức độ họ là biết họ đã giải thoát, sanh đã tận. Nhưng mà như Như Lai, chánh đẳng giác họ mới biết hết. Nhưng mà họ có nhiều vị A La Hán họ không biết họ là giải thoát. Chỉ có Như Lai chánh đẳng giác họ mới biết được ông này đã chứng đến quả vị mức độ như thế nào. Còn như A La Hán bình thường có nhiều vị A La Hán họ có thể siêu vượt hơn, họ cũng có thể biết, mà có nhiều vị A La Hán họ không biết. Chứ không phải là A La Hán nào họ cũng biết cả. Chỉ có trừ chánh đẳng giác là biết hết. Họ biết hết toàn họ mới thủ ký, họ mới nói ông này như thế này gọi là toàn giác, thì họ mới viên mãn. Còn A La Hán thường hay là đại đệ tử siêu việt, họ có thể có những vị thì họ thấy thấu triệt được, họ mới thấy được. Chứ còn họ như A La Hán Thanh Văn đấy thì họ cũng chưa có thể là biết họ là A La Hán. Chỉ có Phật chánh đẳng giác mới biết được họ giải thoát như thế nào, trí tuệ như thế nào. Nhưng mà một người mà tu thành để mà nói mình là giải thoát rồi, thành tựu rồi, chỉ có Như Lai chánh đẳng giác họ mới tự nói ra. Chứ còn một A La Hán không phải chánh đẳng giác họ không tự nói ra được. Họ chưa biết hết chưa ấy, nên là nói ra không chuẩn xác. Của con bình thường, dạ tốt đẹp, dạ có thể đi bộ hành với học tập được, dạ với cũng có thể rèn luyện học tập giữ giới, đi Ấn Độ tốt đẹp, dạ. Mình nói chung là con thì không có cái thiết bị máy móc gì để kiểm tra cả, nhưng mà sức khỏe của mình thấy một ngày thấy bộ hành nhiêu đó, đi như thế mình thấy được thoải mái. Sống qua một ngày một đêm không thấy cực khổ, không có mệt mỏi gì, là mình nhìn nói như thế là mình vẫn thấy bình thường, vẫn khỏe tốt đẹp. Đó là tự mình biết như thế thôi, chứ không có dùng để máy móc để nói, với cũng không có theo một cái gì cả. Tự mình thấy khỏe mạnh thì mình nói khỏe mạnh, còn không mình không đi được là mình đau mình nằm liền. Dạ. Đi thì con cũng thấy tốt đẹp, xả thu cái gì cũng được hạnh phúc, được mọi người nói chung đi trên đường được mọi người, nói chung ở trên cộng đồng mạng thì con không biết, nhưng mà chắc chắn là cũng có người la mắng chửi rủa, cũng có người hoan hỉ, người ta đón nhận, cũng có mặt này mặt kia. Nhưng mà con cũng biết cái đấy thì cũng nói là tất cả đều tốt đẹp cả, đều hạnh phúc. Cho dù như thế nào thì mình cũng đều mong cái điều tốt đẹp xảy ra. Đến bây giờ thì con cũng thấy sự tốt đẹp. Thường có khó khăn về thời tiết, với lại khó khăn về cái gọi là mỗi đất nước, mỗi quốc gia họ đều có cái luật pháp riêng và cái quy định riêng làm thủ tục giấy tờ. Với lại cái khó khăn đa số là mình mới tới thì họ cũng không hiểu mình là như thế nào cả, không biết mình là như thế nào thì họ không hiểu, chứ không phải là không khó khăn gì. Chẳng hạn như là cái đêm mà mình ở mà vì họ mời đi đấy thì họ cũng không hiểu, họ không hiểu biết gì thì thấy khó khăn như thế. Rồi khó khăn về
xảy ra về thời tiết, các thứ lạnh rồi mưa rồi nắng rồi đường xá, thì cái đấy cũng khó khăn. Nhưng mà ở trong cái khó khăn đó thì lại có, trong cái điều kiện khó khăn đó thì nó lại cho mình cái tốt đẹp, là cũng nhờ về cái khó khăn đó mà mình học tập được, mình rèn luyện được, cũng có những đó là những cái chướng ngại của mình để mình học tập. Còn cái khó khăn nhất là cái mà mình giữ giới được, mình đặt niềm tin, mình tu hành thì con thấy chả khó khăn gì. Cái này là đều do duyên, có cái nhân duyên này thì có cái kia. Nếu mà để mọi chuyện bình thường để đi như các vị sư đi thôi, đi tu hành ở trên đường á, không có Phật tử đeo bám, hay là không có gây ách tắc giao thông, không có trật tự an toàn xã hội, không ảnh hưởng gì ai, thì cái chuyện mà di chuyển đi đó nó không xảy ra. Nhưng mà cũng do cái duyên như thế thì nó mới đẩy đến cái duyên đấy, chứ mình không phải là đổ lỗi cho cái này cái kia. Tất cả mọi cái đấy mình cũng phải, tất cả cái đấy là mình không có nói là ai áp đặt hay là không áp đặt, nhưng mà hoàn toàn là nó xảy ra theo đúng cái nhân duyên như thế. Mà cái đó là cùng cái duyên để cho mình trải nghiệm, mình học tập, buộc tất yếu nó xảy ra như thế, chứ không có thể đến lúc đó đông mà để như thế được. Nếu mà không ấy thì họ không ấy thì đến con cũng nói đến đèo Hải Vân thì con cũng ở trên đấy để cho khỏi tránh ách tắc giao thông, với lại để tất cả mọi cái cũng không phải là ép buộc, nhưng mà trong cái tất cả mọi cái thì đều có cái nhân duyên của nó. Mình phải vui vẻ với đó, là cũng là cái điều kiện để mình học tập, để vui vẻ, chứ mình cũng không có nói có cái này xảy ra thì có cái kia nó mới xảy ra, cái này không xảy ra thì cái kia nó không xảy ra, đúng không? Có lửa mới có khói. Thì nếu mà mình đảm bảo được trật tự an toàn giao thông thì tất cả mọi cái đều tốt đẹp, không có vấn đề gì. Yeah. Tất cả mọi cái mà cái việc làm học tập của con mà không ảnh hưởng đến ai, được đảm bảo, được mọi người hạnh phúc, được mọi người chấp nhận, được mọi người hoan hỉ, thì con thì thế nào cũng được. Nhưng mà giờ khi vào một cái đất nước, một cái quốc gia, một cái gì đó mà điều kiện luật pháp quy định như thế nào thì mình tuân thủ theo cái đấy để cho nó phù hợp. Nhưng mình cũng không có chống trái với cái gì. Nhưng mà cho dù có xảy ra điều gì chăng nữa là con cũng thấy hạnh phúc, vui vẻ, cũng mong cho mọi chuyện đều tốt lành, tốt đẹp. Với lại con cũng mong là các sư, các ấy học tập thì cũng được thoải mái, tự do, không có ai quấy nhiễu đi theo hay làm gì thì lại xảy ra cái chuyện như thế, nó không hay. Dạ. Cảm xúc của con thì con mong rằng tất cả mọi người đều bình đẳng, ai cũng giống ai cả, kể cả Minh Thiện hay bất kỳ sư nào. Con cũng nói là đi học tập theo lời Phật Thích Ca dạy, theo hạnh Đầu Đà, thì không phải là con không kêu gọi, không có kêu gọi hay là bảo họ đi theo hay là làm gì. Họ hoàn toàn tự nguyện, họ xảy ra chuyện gì thì là cái nhân quả, cái nghiệp của họ thôi. Ai học thì lấy biết. Chẳng hạn như cha mẹ con hay là Minh Thiện hay bất kỳ sư nào, con cũng bình đẳng. Tất cả những cái sự chết chóc hay là những cái tai nạn hay là nghiệp của mình đến thì mình xem như là nó vô thường, mình bình thản, nhưng không có cái gì mà phải biểu cảm với lại thương mến hay là tốt đẹp, hay là tôi người này tôi biểu lộ cảm xúc, người kia tôi yêu tôi ghét, hay là cái gì cũng không được. Mình học tập đem đến cái sự bình đẳng, cái sự không phiền não, không có vì một cái chuyện gì mà làm cho mình buồn khổ được cho mình tập cái đấy. Cho dù bỏ mạng hay cái gì thì con cũng nghĩ đấy là đó là vô thường, nó đến thôi. Với lại con cũng dặn với các sư phụ là các sư phụ đi là hoàn toàn tự nguyện. Với lại cái gì, có chuyện gì xảy ra, làm việc gì sai trái hay là vi phạm pháp luật, hay là bị bệnh chết, hay là bị tai nạn, hay bị nghiệp gì thì họ hoàn toàn không liên quan đến ai. Tự mình tự lấy chịu, tự việc của mình lấy làm, nhưng không để ảnh hưởng tới ai. Thì tất cả mọi cái thì mình biết được như thế thì mình thấy, con thấy bình thường. Mà tuy như thế nhưng mà con cũng đều ước nguyện cho họ với những người khác đều được hạnh phúc, đều được tốt đẹp nhất đến với họ. Dạ. Quả thì như chẳng hạn như là họ biết được, gọi là họ thấy được, họ biết được giới hạnh của họ, trí tuệ của định của họ, thiền định của họ, trí tuệ của họ, tâm minh của họ siêu việt, gọi là 10, có được 10 như lây lực. Như ở trong kinh nói đấy, 4 vô sở úy, 18 pháp bất cộng,
Những cái đó thì khi đó họ thấy hết từ quá khứ vị lai, nói chung là không có cái gì mà họ không biết đó. Thì mới ấy, chứ còn một vị mà A La Hán chẳng hạn, chỉ có thành tựu về chẳng hạn như Sariputta chẳng hạn, chỉ có một mảng trí tuệ đệ nhất, hay là những vấn đề gì thì còn khiếm khuyết thì không thể nào nói được. Nhưng mà một chánh đẳng giác mà muốn là tự họ biết đủ công hạnh, đủ đến để tự họ biết họ nói cho họ. Tại vì nếu mà khi mà mình không có ấy, chẳng hạn như là như thế này con nói một ví dụ đơn giản, chẳng hạn như một người mà đi làm lao động được mà trong túi mình có một số tiền nhất định là 1 tỷ, họ nói với mình là có 1 tỷ bạc, thì mình nói là mình có cái đấy là nó không sân. Nhưng mà có một người mà chẳng hạn như A La Hán mà họ không biết hết, họ chỉ có giải thoát mỗi trí tuệ đệ nhất thôi, những cái khác họ còn khiếm khuyết, mà nói họ có thì họ lại sân đấy. Chẳng hạn như giờ mình có 1 tỷ mà người khác nói mình 1 tỷ thì nó không sân, nhưng mà mình không có mà họ nói thì mình nhận vơ thì nó sân đấy, nó sân si đâu, nó không có, nó không biết. Giờ mình nói nếu có thì mình móc ra thì nó có, nhưng mà họ mà biết như thế thì gọi là Như Lai, thì họ biết hết, họ thấy họ nhận. Chứ còn mà một cái người mà không phải Như Lai thì họ tự nhận thì không phải. Họ không có sân nữa. Chẳng hạn như giờ như con là con không có dám nói thánh nhân, con là một người đang tập học bình thường, con là chưa cái gì, tại vì con đang sân si. Họ hết sân si rồi, họ hết không có cái gì nữa, họ biết hết tất cả mọi cái, biết tất cả không còn cái gì nữa thì họ là như thế, gọi là Như Lai. Họ biết hết thì họ là chứng giải thoát. Tu hành ấy, giờ 9 năm hay là không nói về năm, hay là tùy theo, có người là mới công hạnh nhiều đời họ tu hành được, họ giải thoát. Nói như Tịnh sư Pháp sư Tịnh Không ấy, họ nói cũng có đúng về những cái trường hợp đó. Có những cái trường hợp lại không cần nhiều năm, 7 ngày họ cũng được. Thời đấy họ cũng thành A La Hán. 7 ngày cũng có thể được. Dạ, 7 ngày. Có nhiều vị thời Đức Phật là sau 7 ngày họ chứng A La Hán gì. Có một vị giáo hóa tu bạc, khi gặp Niết Bàn, khi gặp một ngày lần cuối khai thị cái chứng A La Hán nhập Niết Bàn, chưa được một ngày nữa, được mấy phút đó là do Ba La Mật họ bồi bổ tốt từ trước nhiều đời kiếp, đến giờ đủ duyên chín mùi hắn chín. Hắn đến chẳng hạn như quả vị giải thoát thì không phải là thành giải thoát, nó có nhiều quả vị giải thoát, chẳng hạn như quả dự lưu cũng giải thoát rồi, cũng đạt định, thì những cái người dự lưu họ cũng giải thoát, nhưng mà họ cũng đâu biết họ giải thoát đâu. Rồi quả nhất lai, rồi quả bất lai họ cũng giải thoát rồi, rồi quả A La Hán họ cũng giải thoát rồi, quả Bích Chi Phật họ cũng giải thoát rồi, quả Như Lai chánh đẳng giác, bậc đó là bậc tối. Như Lai mới biết hết. Chẳng hạn như dự lưu thì họ cũng giải thoát đấy, nhưng mà nói họ mấy năm cũng đâu có nói tính năm với họ được, có thì nhưng mà họ lại trở lại đời này với đời sau. Dạ, là cái sự mà tu hành bao nhiêu năm, như con mà tu nói 9 năm hay là cái gì á, giờ như con là con lại phát nguyện gọi là vô thượng chánh đẳng giác. Nó phải tu nhiều A Tăng kỳ kiếp, nhiều khi đó mới bổ công hạnh, không phải là đời này là con chứng chánh đẳng giác được. Con biết nếu mà đời này con cũng không có thành tựu A La Hán được, con hạnh đầu đà với lại lệnh hộ trì chánh pháp, với lại phát nguyện hướng tới học tập theo lời Phật dạy đó, để có công đức nào con hồi hướng đến cái vô thượng chánh đẳng giác, vào một đời sau con đủ công hạnh con mới thành được. Bây giờ đời này mà nói để thành là không có, tại vì trong kinh Đức Phật nói rồi, cũng lúc đấy thế giới đạt 8 vạn tuổi thì ngài Mettaya mới ra đời, nhưng giờ chưa có, giờ là chỉ có. Nhưng mà giờ thì vẫn có người nghe giáo pháp tứ diệu đế, bát chánh đạo, 3 vị phẩm đạo của Phật dạy, thì họ vẫn là tu hành giải thoát. Con biết con là ai, con biết như thế nào, mục đích nhiệm vụ của con là như thế nào, chứ con không phải là A La Hán. Ngày xưa thì như mọi người hồi nãy hỏi con đấy, đầu tiên thì tu mục đích cái gì, nghiên cứu quá trình tu học đầu tiên như thế nào đến cuối. Thì đầu tiên con là đi tu hành là cũng mong muốn cái sự giải thoát khỏi khổ đau cho mình. Cái thứ hai thì khi hiểu biết rồi thì mới biết là dần dần nó chuyển sang cái trạng thái khi mà mình tu hành rốt ráo, nói mục đích mình giải thoát gọi là liên quan đến cái sự từ bi của mình đấy, công hạnh của mình. Thì sau này thì con không chạy theo đường đó nữa,
con từ bỏ con đường cá nhân của mình, con không muốn một mình thiền định giải thoát trí tuệ, nhưng mà sau này đi vào thì con rơi vào cái hạnh gọi là phát nguyện vô thượng chánh đẳng giác nhiều hơn. Con rải cái tâm từ bi để mình hướng tới, không đem đến niết bàn cho mình ngay hiện tại, mà con gọi là muốn gieo duyên, học tập để đến một cái đời nào đó con thành. Con không có gọi là ở bên trong kinh sách mà cho họ gọi là tiểu thừa và đại thừa, theo hạnh nguyện Bồ Tát, tu hành vô thượng đạo, chứ không có chạy theo hàng Thanh Văn với Bích Chi, hay là giải thoát đơn giản như thế, hay là quả dự lưu. Con biết đi đường này thì học như thế này thì rất là gian nan, rất là lâu dài, nhưng mà muốn làm như thế này thì mình phải xác định cái tâm từ bi của mình, với lại nghiên cứu chuẩn bị cho mình có thể là bị giết, bị móc mắt, bị giết, bị chặt tay chặt chân, bị hành hạ đủ thứ, để cái kham nhận của mình đấy, để mới thành tựu được. Nhưng mà con biết khó khăn, nhưng mà con vẫn đi theo cái đường dần dần đấy, con chuyển sang cái đường lối này, chứ con không có đi như ngày xưa. Mục đích của mình là giải thoát của mình nữa. Con từng phát nguyện, giờ nó nhớ ra, nó hành trì. Con nhớ ra thì con cũng hành trì như thế này, nhưng mà giờ con vẫn biết mình là ở giai đoạn nào, như thế nào, gọi là đang tập hành tập học. Còn cái việc họ nhiều người đi theo hay là gì cũng có cái nhân duyên của họ, mà cái điều này cũng có cái gọi là trở ngại, và cũng có cái là không trở ngại. Có cái trở ngại cho mình là mình cứ nghĩ nhiều người đi theo mình, hâm mộ mình như thế rồi mình thành tham ấy. Mình tưởng rồi ai cùng ngưỡng mộ kính mộ, mình tưởng là mình đạt được cái gì đó rồi mình nói như thế này, nhưng mà mình nhiều khi mình nói là họ tới thử mình. Mình biết rồi, nhưng mà họ tới đông đúc với mình hay làm gì đó thử mình, nhưng mà mình vẫn bình đẳng, mình vẫn bình thường, mình không nhận cái đó. Mình chưa đến mức độ như thế. Con cũng nói là thôi, con minh tuệ đi khất thực, chưa cần phải họ kính chào như thế, kính chào những cái vị lãnh đạo to, những cái người có công có chức. Bây giờ con là người ba y bát, không đến, chưa đến mức độ mà mong muốn, mà mình biết như thế rồi, mình không có tham đắm sự cái cung kính lợi dưỡng đến cho mình cũng bình thường bình đẳng. Hay là giờ họ sân hận, họ chửi báng mình, họ chê bai mình cũng không có vì thế mà ghét bỏ họ. Cái bộ hành là cũng do cái nhân duyên, con mới bộ hành là nó như thế này. Ngày xưa là con cũng đang ở trong thành phố, nhưng mà trong thành phố Hồ Chí Minh ở công viên ấy, trên giờ giới nghiêm rồi, ở giờ giới nghiêm họ đuổi, họ không cho ở trong thì con không có chỗ ở nữa, ra khỏi nhà, bỏ khỏi nhà khỏi chùa rồi, ở một chỗ lâu mà ở trong cái xã hội như thế là nó họ biết. 1-2 ngày thì họ không nói gì cả, nhưng mà 2-3 ngày họ để ý là họ đến họ làm việc. Thế là con nói giờ thế thì đi đâu, ở đâu làm gì nữa, thì thôi con cứ đi bộ hành. Thì nó thành ra con cũng không ý, mục đích đầu tiên là con cũng không có suy nghĩ gì bộ hành cả, nhưng mà có cái mơ ước là mình hành trì để đi được đến khắp đất nước, để khẳng định rằng là ngày xưa con nói là tại sao lại giáo hội lại họ không cho đất nước mình lại không cho đi khất thực. Con suy nghĩ nó là một cái điều chánh đẳng giác dạy mà lại cấm thì nó vô lý quá, nó không có đúng, có vấn đề gì á. Nhưng mà con nói là cái cấm đi khất thực là cấm cho những cái người mà lấy tiền lấy bạc, lợi dụng gì đó họ mới cấm. Chứ giờ mình đi chân chánh mình tu hành thì chả ai cấm cả, nên mấy con mới đi để khẳng định là cái lời này mình là chân chánh tu hành thì chả ai cấm mình cả. Bây giờ mình đâu có lấy tiền bạc thì cơm nước mình xin bữa rồi mình đi, mà mình đâu có phạm tội gì đâu mà cấm. Thì con mới đi. Với lại một cái nữa là sau này là đi để con mục đích là kinh hành rèn luyện sức khỏe, với lại để đạt cái tỉnh thức cho mình. Tại vì khi mới đầu tu hành hay là ấy là con người mình hay buồn ngủ, giờ trưa là ngủ, ngồi đâu là ngủ gục ở đó, thì bắt đầu là buộc con phải đi để cho nó qua cái cơn buồn ngủ, vừa rèn luyện cái sức khỏe, vừa đạt được. Với lại đến chỗ kia mình cũng học tập vô duyên nữa, với lại đạt được một cái là đúng đời sống thực tế của nó là mình bỏ nhà bỏ chùa không có cái gì cả. Tại vì giờ hôm nay giờ con ngồi đây, giờ con đi cách đây 20 cây số là con ở, thì con chưa biết ở đó là có cái gì. Đến mịt mù như thế rồi thì mình làm sao. Nhưng mà đến đó rồi mình gặp cái nghĩa địa hay gốc cây nào, cái bụi nào mình chui vào mình ngủ,
Thế là nó phản ánh đúng cái thực tại, cái hoàn cảnh thực tế nhất chứ không có giả tạo. Giờ mình biết trước cái rồi thì nó là giả tạo, nhưng mà khi con đi một lần rồi thì lần thứ hai là con nhớ đường, con biết chỗ đó là có cái này thì ở được, chỗ đấy đến là thì bắt đầu nó thành quen ấy, rồi thành vui vẻ, rồi bắt đầu thì ra là nó đúng cái hạnh đó là con đi. Con cứ đi thì nó an lạc ở trong đó, nó làm cho mình càng ngày thì thấy nó đem đến cái sự tỉnh thức cho mình, với lại đem thấy cái học cái hạnh nó càng ngày càng có cái niềm tự tin, được chắc quyết chắc chứng cho mình hơn, vững mạnh hơn, mình không sợ chết nữa, không sợ hãi nữa. Dần dần nó mạnh mẽ lên để con thấy cái sự điều đấy không của đi ngay. Đấy, đó là mình nói là quy định, thế nên mình cũng vô thường sống được ngày nào. Nói chung là hữu duyên thì cùng bộ hành cùng đi. Nói chung là trong mỗi phạm vi thì có cái quy định đất nước của pháp luật của đất nước đó, mình đủ điều kiện pháp luật quy định của cái nước đó cho phép hay là cái gì thì mọi người cũng có thể đi học tập chứ. Nhưng mà đó là một cái để mình nói. Nhưng mà giờ con nói để cho sư này đi với con không có đệ tử, con cũng không có sư, con cũng không là thầy gì hết á. Mọi người đều là anh em huynh đệ bình đẳng, gặp nhau đủ duyên thì cùng học tập, hết duyên thì mỗi người đi mỗi đường, chứ cũng không phải là ràng buộc hay là cũng không có kêu gọi cái gì. Họ thấy tự nguyện được thì mọi người cùng học tập, chứ con không có kêu gọi, với lại cũng không có thầy hay sư phụ hay đệ tử gì hết. Hữu duyên có thể đảm bảo điều kiện học tập cho phép. Cái này là giáo lý này cũng không phải con tự nghĩ ra, cái này là Đức Phật Thích Ca chỉ dạy trong kinh, rồi mình tự học, mình làm đệ tử Phật, mình tự rèn luyện, mình học tập theo. Ai học tập được thì tốt đẹp cho vị đấy, thì cho mình cũng không có chống trái với pháp luật hay là chống trái với đất nước nào, cũng không có phải phản động hay cũng không có làm điều gì mà mình cũng không có chống trái phản động, hay là nói chung không có liên quan đến cái gì cả. Học giữ giới, giới hạnh, giới luật, mình học cái đạo đức, cái trí tuệ của mình thế thôi, chứ còn những cái việc khác thì con không hề biết, không liên quan. Có biết con cũng không có liên quan vào đó. Tiền bạc với lại chính trị với lại đảng phái với lại đất nước này đất nước kia con không hề để ý. Mà tuy là như thế nhưng mà con cũng mong rằng ở cái pháp luật đó họ quản lý như thế, họ tạo điều kiện, họ cho phép mình đi lại ở trên đấy, rồi họ không có gây khó khăn cho mình. Nhưng mà mình ngược lại mình phải tuân thủ pháp luật đấy, mình không có làm hại gì ảnh hưởng đấy, là con mong như thế. Dạ.